Hello, xin chào toàn thể anh em thợ xe máy toàn quốc. Ngày hôm nay anh em mình lại ngồi đây và gặp nhau để chia sẻ trao đổi những ban bệnh mà hàng ngày chúng ta gặp phải. Như mọi hôm thôi, hôm nay mình sẽ chia sẻ đến anh em một căn bệnh này thì nói chung là cũng rất chi là phổ biến thôi. Như trên hình thì các bạn nhìn thấy con xe Attila FI đấy. Hiện tượng thì khách dắt xe vào thì mình kiểm tra thì xe để lâu thì hết bình điện rồi, mang ra quán thay bình thay bình điện mà đề không nổ được, xe thì không báo lỗi, xăng có, điện cao áp thì rất chi là khỏe, đề xe lên cảm giác xe nó rất chi là muốn nổ rồi, có nghĩa là ôi giời ơi anh ơi em chuẩn bị nổ rồi đấy. Thì nghi ngờ thì do hơi làm hơi xong nổ ngon lành luôn. Nhưng mà cái lúc mà nổ đấy thì mình chưa lắp bô thì nổ rất chi là ngon lành, nhưng lắp bô vào cái là tình trạng khó nổ luôn. Cuối cùng là do cái cây bô bên trong của cái con xe này nó bị lâu ngày nó bị tắc, cái màng lọc bên trong cái lõi bô nó bị tắc nên gây ra cái hiện tượng nó bí hơi, nó rất chi là khó nổ luôn. Thay bô thì rất chi là tốn kém, mà cái dòng này tìm bô của nó cũng khó nữa. Ở quê thì nó không như kiểu trên thành phố thì kiếm bô cái loại này nó cũng khó. Thì cuối cùng thì mình đã mỏ bô ra vệ sinh, thay thế cái lọc. Thì nguyên nhân thì khi mà cái màng lọc trong bô nó bị tắc ấy, thì nó sẽ gây ra cái hiện tượng là vòng tua máy thấp hoặc rất chi khó nổ luôn, nó rất muốn nổ thôi thì vẫn xịch còn đề vẫn xịch rất muốn nổ. Anh em lưu ý, nhưng mà anh em nên lưu ý một điều là có nghĩa là những cái con xe nào mà nó ăn xăng ấy, khi vào bảo dưỡng thì mình nên xúc lại qua cái bô đây, cho xăng và xúc lại bô. Thì nếu mà xúc lại không được thì mình buộc phải bỏ ra, vệ sinh cái mảng bô đi. Thì anh em xem cái video này nhớ lưu lại nhé, lưu lại gặp trường hợp này thì mình xử lý cho nó nhanh. Các bạn xem qua cái cấu tạo của cái bô của nó này, nó có rất nhiều cái màng lọc và lưới, nên là khi mà nó bị tắc cái thì nó sẽ bị căng hơi, bí hơi và sẽ không thể nổ được. Nó như kiểu là anh em mình dẫm chân bịt vào cái bô này, thì nổ rất chi là khó luôn. Đấy, anh em xem nhớ lưu lại và chia sẻ cho mọi người cùng biết nhé. Thì cảm ơn anh em đã xem hết video của mình. Các bạn xem này nhớ đăng ký kênh và like và chia sẻ cho tất cả anh em thợ xe máy toàn quốc đều biết nhé. Vâng, xin chào và hẹn gặp lại toàn thể 500 anh em trong video lần sau của mình.